Cô giáo Mignon xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau nghiên cứu chủ đề 2, lạm phát và thất nghiệp. Bài 3, lạm phát. Thông tin mở đầu, em hãy chia sẻ hiểu biết của mình về vấn đề kinh tế đang diễn ra trong trường hợp dưới đây. Ngày cuối tuần, Hát được cùng bố đi chợ. Khác với mọi lần, Hát thấy bố rất băn khoăn, cân nhắc vì giá hàng hóa nào cũng tăng cao. Hát còn được nghe cô bán hàng tạp hóa nói với bố: giá cả tăng, khách mua hàng ít hơn nên kinh doanh cũng gặp khó khăn bác ạ. Vậy theo các em, vấn đề kinh tế đang diễn ra trong trường hợp này là gì? Vấn đề kinh tế đang diễn ra trong trường hợp này chính là lạm phát. Lạm phát được hiểu là sự tăng mức giá chung của các loại hàng hóa dịch vụ của nền kinh tế một cách liên tục trong một khoảng thời gian nhất định. Lạm phát gây ra những hậu quả tiêu cực đến hoạt động của nền kinh tế và mọi mặt của đời sống xã hội. Vậy thì lạm phát là gì? Nguyên nhân nào dẫn đến lạm phát? Hậu quả của lạm phát là gì? Và vai trò của nhà nước trong việc kiểm soát và kiềm chế lạm phát như thế nào? Chúng ta sẽ đi tìm hiểu từng nội dung. Phần 1. Khái niệm lạm phát và các loại lạm phát. Trước hết các em đi tìm hiểu phần A, khái niệm lạm phát. Đọc thông tin trong sách giáo khoa trang 16-17 và trả lời câu hỏi. Em có nhận xét gì về sự biến động chỉ số giá tiêu dùng các năm trong giai đoạn 2016-2021? Chỉ số 1,84% phản ánh điều gì? Nhìn vào biểu đồ chúng ta thấy từ năm 2016 đến năm 2018, chỉ số CPI có xu hướng tăng. Từ 2,66% năm 2016 tăng lên mức 3,54% năm 2018. Từ năm 2018 đến năm 2021, chỉ số CPI có xu hướng giảm, từ mức 3,54% năm 2018, giảm xuống còn 1,84% năm 2021. Chỉ số 1,84% cho thấy, mặc dù bối cảnh lạm phát toàn cầu ngày càng tăng, nhưng lạm phát ở Việt Nam trong năm 2021 được kiểm soát ở mức thấp. Từ đó chúng ta rút ra kết luận, lạm phát là sự tăng mức giá chung các hàng hóa dịch vụ của nền kinh tế một cách liên tục trong một thời gian nhất định và thường tính bằng chỉ số giá tiêu dùng CPI. Phần B, các loại hình lạm phát. Đọc thông tin trong sách giáo khoa trang 18 và trả lời câu hỏi. Thông tin 1. Cuối năm 2010, lạm phát hai con số kéo dài 13 tháng đến tháng 10 năm 2011, khiến CPI tăng 11,75% năm 2010 và 18,13% năm 2011. Trước tình hình đó, chính phủ và các cấp, các ngành đã triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp kiềm chế và kiểm soát lạm phát, nên chỉ số giá tiêu dùng đã giảm xuống mức một con số là 6,81% năm 2012 và 6,04% năm 2013. Đẩy lùi lạm phát cao trong những năm vừa qua là một trong những nhân tố quan trọng góp phần đưa kinh tế vĩ mô Việt Nam đi dần vào thế ổn định. Thông tin 2, năm 1985, chỉ số CPI tăng đến 92%, năm 1988 lên tới 775%. Nền kinh tế bước vào thời kỳ lạm phát dữ dội với tỷ lệ tăng 3 con số kéo dài trong 2 năm liên tiếp. Phân phối lưu thông trong tình trạng rối ren, diễn biến theo chiều hướng xấu, giá cả tiếp tục biến động phức tạp, đồng tiền mất giá nhanh, tâm lý người tiêu dùng không muốn giữ tiền mặt, tìm cách mua hàng dự trữ để bảo đảm, làm tăng thêm tình trạng căng thẳng về hàng hóa vốn đã thiếu so với nhu cầu. Câu hỏi 1. Em có nhận xét gì về mức độ lạm phát của nước ta năm 1986, năm 2010-2011 và năm 2012-2013? Câu hỏi 2. Ở mức độ đó, lạm phát tác động đến kinh tế xã hội nước ta như thế nào? Trả lời. Năm 1986, lạm phát ở nước ta ở mức 3 con số là 775%. Giá cả biến động phức tạp, đồng tiền mất giá, phân phối lưu thông rối ren, diễn biến theo chiều hướng xấu. Cuối năm 2010, lạm phát hai con số kéo dài 13 tháng,
khiến CPI tăng 11,75% năm 2010 và 18,13% năm 2011. Giá cả hàng hóa tăng tương đối cao, ảnh hưởng đến đời sống kinh tế, xã hội. Giai đoạn năm 2012-2013, lạm phát nước ta ở mức một con số. Năm 2012 là 6,81%, năm 2013 là 6,04%, kinh tế ổn định và Việt Nam là nước kiểm soát lạm phát có hiệu quả. Căn cứ vào mức độ lạm phát, chúng ta kết luận có các loại lạm phát sau. Lạm phát vừa phải từ 0% đến dưới 10%, lạm phát phi mã từ 10% đến 1.000% và siêu lạm phát là trên 1.000%. Lạm phát vừa phải từ 0 đến dưới 10% trong điều kiện lạm phát thấp, giá cả thay đổi chậm và nền kinh tế được coi là ổn định. Lạm phát phi mã từ 10% đến 1.000% gây bất ổn nghiêm trọng trong nền kinh tế, đồng tiền mất giá một cách nhanh chóng, lãi suất thực tế giảm, người dân tránh giữ tiền mặt. Còn siêu lạm phát thì giá cả tăng lên với tốc độ vượt xa mức lạm phát phi mã là trên 1.000%, nền kinh tế lâm vào khủng hoảng. Vậy nguyên nhân nào dẫn đến lạm phát? Chúng ta cùng tìm hiểu trong phần 2, nguyên nhân dẫn đến lạm phát. Em hãy đọc thông tin trong sách giáo khoa trang 18-19, kết hợp với các thông tin ở mục 1B sách giáo khoa để trả lời câu hỏi. Thông tin như sau. Theo Tổng cục Thống kê, CPI bình quân năm 2021 tăng do một số nguyên nhân chủ yếu sau. Nguyên nhân thứ nhất là giá xăng dầu trong nước tăng 31,74% so với năm trước. Giá ga tăng 25,89%. Giá gạo tăng 5,79% so với năm trước. Và giá vật liệu bảo dưỡng nhà ở tăng 7,03% so với năm trước. Do giá xi măng, sắt, thép, cát đều tăng. Vậy theo em, vì sao giá thực phẩm, giá năng lượng tăng là nguyên nhân khiến lạm phát năm 2021 tăng? Và từ thông tin 2, mục các loại hình lạm phát, em hãy cho biết nguyên nhân nào dẫn đến lạm phát tăng cao ở nước ta giai đoạn năm 1985 năm 1987. Trả lời câu hỏi thứ nhất. Vì sao giá thực phẩm, giá năng lượng tăng là nguyên nhân khiến lạm phát năm 2021 tăng? Lý do là vì thực phẩm và năng lượng là những mặt hàng thiết yếu phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt và kinh doanh. Khi giá những mặt hàng này tăng, sẽ làm cho chỉ số tiêu dùng CPI của nền kinh tế tăng. Và giá năng lượng tăng khiến cho chi phí sản xuất tăng, kéo theo giá cả hàng hóa trên thị trường cũng sẽ tăng theo. Đó là nguyên nhân dẫn đến tình trạng lạm phát. Trả lời câu hỏi 2. Nguyên nhân dẫn đến lạm phát tăng cao ở nước ta giai đoạn 1985-1987 là: thứ nhất là đồng tiền mất giá nhanh. Thứ hai, người dân có xu hướng mua hàng tích trữ, dẫn đến phân phối lưu thông trong tình trạng rối ren, diễn biến theo chiều hướng xấu, giá cả ngày càng tăng cao, gây mất cân đối nghiêm trọng giữa cầu hàng hóa và cung hàng hóa trên thị trường. Từ đó chúng ta đi đến kết luận nguyên nhân dẫn đến lạm phát. Nguyên nhân thứ nhất là chi phí sản xuất tăng cao. Nguyên nhân thứ hai là cầu tăng cao. Và nguyên nhân thứ ba là phát hành thừa tiền trong lưu thông. Chi phí sản xuất tăng cao. Việc tăng giá các yếu tố đầu vào sẽ đẩy chi phí sản xuất tăng cao, khiến cho giá cả nhiều loại hàng hóa trên thị trường tăng, và đó là nguyên nhân gây lạm phát. Thứ hai, cầu tăng cao là do các yếu tố tác động làm tổng cầu tăng cao, nhưng tổng cung lại không thay đổi, dẫn đến mức giá chung tăng, gây tăng lạm phát. Và nguyên nhân thứ ba là phát hành thừa tiền trong lưu thông. Khi lượng tiền phát hành quá mức cần thiết, làm xuất hiện tình trạng người giữ tiền sẵn sàng bỏ ra một số tiền lớn hơn để mua một đơn vị hàng hóa. Đó cũng là nguyên nhân gây ra giá cả leo thang và gây lạm phát. Vậy lạm phát để lại hậu quả như thế nào? Chúng ta tìm hiểu trong phần 3, hậu quả của lạm phát. Đọc thông tin trong sách giáo khoa trang 19 và trả lời câu hỏi. Tháng 10 năm 2022, dự báo các nước khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu tăng mức kỷ lục là 10,7%. Quỹ tiền tệ quốc tế dự báo mùa đông năm nay hơn một nửa quốc gia trong khu vực này sẽ rơi vào tình trạng suy thoái kinh tế. Câu hỏi như sau, em hãy chỉ ra hậu quả do lạm phát tăng cao gây ra trong thông tin trên. Thứ hai, theo em, lạm phát tăng cao, giá lương thực và năng lượng tăng có ảnh hưởng như thế nào đến đời sống và các hoạt động kinh tế xã hội? Hậu quả, lạm phát cao ảnh hưởng trực tiếp đến nền kinh tế, gây suy thoái kinh tế,
Ảnh hưởng của lạm phát tăng do giá lương thực và năng lượng tăng, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân, nhất là những người có thu nhập thấp. Giá cả năng lượng tăng cao khiến chi phí sản xuất tăng thêm, làm giảm lợi nhuận, đồng thời khiến giá cả hàng hóa tăng, khiến sức mua giảm, khó bán hàng. Nhiều doanh nghiệp phải thu hẹp sản xuất là nguyên nhân dẫn đến thất nghiệp. Một số hậu quả khác. Thứ nhất, lạm phát tăng cao gây ảnh hưởng đến toàn xã hội. Thứ hai, người dân có tâm lý bất an, không biết giá cả còn tăng đến khi nào. Thứ ba, nguy cơ thất nghiệp tăng cao. Và thứ tư là nạn đầu cơ tích trữ gia tăng. Từ đó chúng ta đi đến kết luận hậu quả của lạm phát. Đối với kinh tế, thứ nhất, làm tăng chi phí sản xuất, đẩy giá thành lên cao. Thứ hai, tác động trực tiếp đến việc giảm quy mô đầu tư sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp, làm cho kinh tế suy thoái. Và thứ ba, dễ dẫn đến tình trạng đầu cơ tích trữ nhiều hàng hóa, tạo thêm sự khan hiếm. Hậu quả của lạm phát đối với đời sống xã hội. Thứ nhất là giá cả hàng hóa cao, chi phí sinh hoạt đắt đỏ sẽ làm cho mức sống của người dân trong xã hội giảm sút. Các nhu cầu tiêu dùng hàng hóa, dịch vụ bị tiết chế, giảm thiểu lại. Thứ hai, do quy mô sản xuất bị thu hẹp nên nhiều người bị mất việc làm, không có thu nhập, đời sống bấp bênh, gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống. Vai trò của nhà nước trong kiểm soát và kiềm chế lạm phát. Các em đọc thông tin trong sách giáo khoa trang 20 và trả lời câu hỏi. Nội dung 2, khoản 4, điều 3, Luật Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thể hiện nhà nước thực hiện việc kiểm soát lạm phát như thế nào? Trả lời, hàng năm chính phủ phải xây dựng chỉ tiêu lạm phát, được Quốc hội thông qua và giám sát thực hiện. Nhà nước đã có vai trò như thế nào trong việc kiềm chế lạm phát giai đoạn 2016-2020? Để kiểm soát lạm phát, nhà nước đã xây dựng và thực hiện các kịch bản điều hành giá những mặt hàng quan trọng, thiết yếu như dịch vụ, y tế, xăng dầu, điện, v.v. phù hợp trong từng giai đoạn. Từ đó, chúng ta kết luận nhà nước có vai trò quan trọng trong kiểm soát và kiềm chế lạm phát. Thứ nhất là nhà nước luôn theo dõi biến động giá cả trên thị trường, duy trì tỷ lệ lạm phát ở mức độ cho phép. Thứ hai, đưa ra chính sách, biện pháp và sử dụng các công cụ điều tiết để kiềm chế, đẩy lùi lạm phát. Vậy là các em đã tìm hiểu xong nội dung bài học bài 3 lạm phát. Cô giáo Mignon cảm ơn các bạn và các em đã theo dõi video. Xin chào và mời các bạn và các em theo dõi phần luyện tập của bài 3 ở video tiếp theo.